Này cháu, bố cháu đem thằng cháu kìa. Này anh ơi, đây là trường học. Anh hạn chế bấm còi. Ai mà cũng bấm còi cảm ý như anh ấy thì các cháu không tập trung học. Dạ vâng ạ, em xin lỗi ạ. Và bà con về nhá. Vâng ạ. Không cho con.